Việt Nguyễn mến chào tất cả các bạn cùng anh chị em. Cải bắp thảo mình làm theo cách này, ngon như là kim chi. Ăn chay hay là ăn mặn gì, mình dùng đều được hết. Cách làm thì nhanh gọn lẹ, khỏe re luôn. Giòn rụm, ngon ghê chưa? Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn vào bếp thực hiện cách làm. Nguyên liệu gồm có: ở đây mình có một cái bắp cải thảo 1,2 kg. Mình chọn cái bắp cải thảo 1 kg hoặc là 1,2 kg á, nó vừa ăn, đừng to quá. Tiếp theo, mình có một củ cà rốt 300g và 2 trái ớt sừng 50g, 4 tép tỏi khoảng 40g. Giờ cái bắp cải thảo mình cắt bớt cái phần gốc để mình tách ra cho nó dễ. Hôm bữa Việt Nguyễn đi về quê, má làm cái món bắp cải thảo này nè, ăn với cơm nóng nữa, ta nói nó ngon quá chừng luôn. Cái bắp cải thảo bên trong nó có những cái bẹ dễ bị hư lắm, mình kiểm tra cho nó kỹ. Giờ mình sẽ trồng những cái miếng cải thảo lên, mình trồng lên chừng 3-4 miếng thôi. Anh chị mình cắt dài xuống vậy nè. Mỗi cái cọng cải thảo mình cắt khoảng chừng 5 đến 7 ly. Mình cắt dài như vậy á thì khi sau cái món cải thảo á, mình ra dĩa nhìn nó đẹp hơn. Cắt xong rồi cái cải thảo nó lởm xởm lắm, mình để vô cái thau cho nó gọn. Nếu anh chị mình không thích cắt dài á thì mình có thể cắt xéo nó như vậy, thì cái chiều dài của cọng cải thảo á, nó sẽ ngắn hơn. Nhưng mà Việt Nguyễn thấy á, khi mình cắt ngắn như vậy, lát nữa mình ra dĩa cái cọng cải thảo nhìn nó ngắn quá, nó không có đẹp. Cải thảo mình cắt xong rồi, giờ mình cho vô cải thảo này 50g muối hột. Anh cho mình rắc đều lên, nhìn nó lởm xởm vậy đó, mình cho muối vô lát nó xẹp lép à. Giờ mình cho vô đây 1 lít nước. Anh chị mình khỏi cho nước cũng được, nhưng mà ở đây Việt Nguyễn thấy cho nước á thì nó sẽ mềm nhanh hơn, nên mình cho vô cho nó nhanh luôn. Mình lấy tay mình trộn lên cho nó đều, để cái phần muối nó được tan hết vào trong nước. Giờ mình sẽ đậy nắp lại và mình chờ 30 phút để cái cải thảo nó ra bớt nước. Trong lúc mình chờ cải thảo nó ra bớt nước á, thì bây giờ mình sẽ cắt củ cà rốt ra. Cái lát cà rốt mình sẽ cắt cái độ dày của nó khoảng 5 ly. Giờ mình cũng trồng 3-4 miếng cà rốt lên và tiếp tục mình cũng cắt thêm 5 ly nữa. Tức là cái cọng cà rốt này á, nó khoảng 5 ly vuông. Cà rốt mình cắt xong rồi, giờ mình cho nó vô cái tô. Giờ mình sẽ ướp cái phần cà rốt này, mình cho vô đây 2/3 muỗng canh đường. Anh chị mình ướp cái đường cho vô cà rốt á, khi sau cái miếng cà rốt nó rất là giòn. Mình trộn đều lên. Mình ướp cũng khoảng chừng 30 phút à. Giờ mình đậy nắp lại. Tiếp theo mình sẽ cắt luôn 2 cái trái ớt sừng này luôn. Cái ớt sừng trâu này nó không có cay. Giờ mình sẽ cắt sợi cái ớt sừng này. Nếu anh chị mình không thích cắt sợi á thì mình có thể băm nhuyễn nha. Nhưng mình cắt sợi á thì mình cho vô cái món cải thảo á, nhìn nó đẹp hơn. Giờ mình sẽ đi làm cái nước sốt. Mình cho vô đây khoảng 100ml dầu ăn. Dầu nó hơi nóng, mình sẽ cho vô đây 40g tỏi băm. Cái dầu này chủ yếu là mình phi tỏi cho nó vàng, chứ mình cũng không sử dụng dầu quá nhiều như vậy. Khi mà mình phi tỏi ít như vậy á, anh cho mình để lửa trung bình thôi. Mình đừng có để lửa lớn. Khi lửa lớn á là cái tỏi nó nhanh vàng lắm. Mình lấy ra không có kịp. Mình thấy tỏi nó hơi vàng như vậy nè, là mình lấy ra luôn. Chế bớt cái phần dầu ăn ở trong chảo ra, mình chỉ giữ lại một ít thôi. Giờ mình sẽ cho vô đây 3 muỗng canh đường. 3 muỗng canh như vậy, tương đương khoảng 50g. Tiếp theo, mình sẽ cho vô đây 2 muỗng canh nước mắm ngon. Tiếp đến là 2 muỗng canh nước tương. Và một tí xíu muối, 1/3 muỗng cà phê muối.
và một muỗng vung tương ớt. Mình sử dụng thêm cái tương ớt để cái nước sốt nó sánh sệt và nó cũng thơm nữa. À mà quên, lúc này là Việt Nguyễn tắt lửa luôn, chứ không có mở lửa nha. Giờ mình cho vô đây thêm 3 muỗng canh nước. Để cái nước sốt nó có vị chua chua ngọt ngọt mặn mặn, mình sẽ cho vô thêm nửa muỗng canh giấm gạo. Giờ mình mở lửa liu riu thôi. Mình sẽ nấu cho cái nước sốt này nó sôi lên và nó sền sệt cái nước sốt thì mình sẽ tắt bếp. Cái nước sốt này nó cũng đã sôi và anh chị em mình thấy nó cũng sền sệt như vậy. Thì giờ mình tắt bếp luôn. Cái cải thảo ở đây mình ngâm nước muối được 30 phút rồi. Cải thảo lúc này nó đã ra nước rất là nhiều. Với cái cách này mình không cần phơi nắng mà cái cải thảo nó vẫn giòn rụm mà. Giờ mình sẽ lấy một miếng cải thảo, mình cho vào trong cái lòng bàn tay. Mình lấy một miếng vừa thôi, mình vắt cho nó hết cái phần nước này. Tại trong cái nước này nó có muối á, nó dễ bị mặn lắm. Anh chị mình vắt cho nó kỹ. Mình vắt ráo cái cải thảo này, xong mình sẽ đi rửa lại 1-2 lần nước nữa, rồi mình vắt tiếp. Để cho cái miếng cải thảo nó không còn cái độ mặn nha. Giờ tiếp tục, mình lại cho ngược cái cải thảo vô trong cái thau và mình sẽ cho nước vô. Mình sẽ vắt thêm 1-2 lần nữa. Cải thảo ở đây mình vắt ráo rồi. Khi mình ăn vô á, cái miếng cải thảo nó ngọt, nó không còn cái độ mặn nữa. Lúc này cái tô cà rốt nó cũng đã dịu xuống rồi. Giờ anh chị mình cho cà rốt vô. Cà rốt mình cho vô, mà cái phần nước á thì mình bỏ đi nha, mình không cho vô. Tiếp đến cái ớt sắc sợi này mình cũng cho vô luôn. Để tăng cái độ thơm ngon cho cái món cải thảo á, mình sẽ cho vô đây 30g hẹ. Hẹ mình cắt khúc ra như vậy để nó tương đồng với lại cà rốt và ớt luôn. Cái chén tỏi phi hồi nãy á, giờ mình cho hết vô luôn. Cho tỏi phi vô á, mà nó quá chừng là thơm luôn. Sau cùng mình sẽ cho cái nước sốt vô. Cái nước sốt này anh chị mình phải chờ cho nó nguội rồi mình mới cho vô trong cải thảo nha. Giờ mình sẽ trộn lên cho nó đều hết gia vị. Cái món cải thảo này anh chị mình trộn xong á, mình có thể dùng được liền luôn. Tuy nhiên là mình để khoảng 30 phút sau á, thì cải thảo nó thấm gia vị, cái món ăn của mình nó sẽ được ngon hơn. Cô chú anh chị mình thấy cái món cải thảo muối sổi theo cách này nhìn có hấp dẫn không nè? Nếu hấp dẫn thì cho Việt Nguyễn biết cho nha, bằng cách là bình luận bên dưới video. Cái món cải thảo muối sổi mình cũng đã hoàn thành rồi. Giờ mình cho ra dĩa thôi và bắt đầu thưởng thức. Thơm quá chừng thơm luôn. Ngon ghê chưa? Cách bảo quản á, thì mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh. Mình để được khoảng 5 ngày. Mình lấy ra nó vẫn giòn ngon như thường. Để bây giờ Việt Nguyễn ăn thử xem nó có vừa ăn và nó giòn không. Giòn ghê chưa? Quá chừng là ngon luôn. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách làm cải thảo muối sổi đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.